Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi vừa mua được một đầu video rất mới. Đó chính là đầu Victor model HR7500. Đây là một máy cổ có thiết kế rất đẹp. Và do máy cổ cho nên là học băng sẽ thiết kế ở dạng là bẫy chuột. Ở trong cửa nhỏ này sẽ có các núm dùng để chỉnh tuner, nhìn rất cổ điển. Thì máy HR7500 là bà con với máy HR7100. Tuy nhiên máy HR7500 này nó có tính năng cải tiến, đó chính là sử dụng 4 phép từ video và có thể chạy ở tốc độ chậm. Một cuốn băng có thể ghi được đến 8 giờ. Máy còn rất mới, tuy nhiên khi mua máy này về do vận chuyển làm gãy cái thanh gạt công tắc nguồn ở đây. Ở phía trước này sẽ có dàn đèn dùng để hiển thị các chữ số kênh. Counter đếm băng cũng được thiết kế ở dạng đếm vòng, nhìn cũng rất cổ điển. Tuy máy này còn rất mới nhưng mà nó không hoạt động. Bây giờ tôi thử bật nguồn lên nè. Khi bật nguồn thì đồng hồ thời gian này không hiển thị. Nó vẫn có cái đèn đỏ báo nguồn. Tuy nhiên là cái đồng hồ này không sáng lên. Bây giờ tôi thử cho cuốn băng vào. Thử tua băng. Không có hiện tượng gì xảy ra cả. Bấm thử play nè. Tua băng, tua tới, tua lui nè. Cũng không hoạt động. Bây giờ chúng ta sẽ lấy băng ra và kiểm tra bên trong của máy. Bên trong của máy rất sạch và cực kỳ mới. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Phần đế bắt trống từ và cụm đầu từ này được mạ rom để tăng độ cứng. Do là máy cổ nên phần biến áp này sẽ đặt ở bên phải. Lỗi của máy này liên quan đến phần nguồn. Khi chúng ta bật công tắc nguồn thì cái đèn nguồn màu đỏ vẫn sáng. Tuy nhiên phần đồng hồ counter timer không hiển thị, cũng như là phần dàn cơ không hoạt động. Thì rất có thể là cái bộ nguồn của máy này có vấn đề, nó bị mất đi một cái nguồn phụ nào đó, dẫn đến mạch điều khiển không hoạt động. Đối với dòng máy Victor cổ như vậy thì mạch nguồn này sẽ được đặt ở phía sau của máy. Đây chính là mạch nguồn. Trên mạch nguồn này sẽ có diode cầu, có những cái tủ rất to, nhiều cầu chì và có cả transistor công suất dùng để ổn định điện áp. Khi sửa mạch nguồn tốt nhất là chúng ta nên cần phải có sơ đồ. Tuy nhiên cái máy HR7500 này thì không có sơ đồ. Thông thường những model đầu video được thiết kế trong cùng khoảng thời gian thì nó sẽ có cái mạch tương đương với nhau. Thì ở đây tôi có tham khảo cái mạch nguồn của máy HR7300. Thì tôi so sánh bằng cái máy HR7500 thì nó có một cái mạch nguồn y hệt như vậy. Thì chúng ta có thể tham khảo cái mạch ở đây. Ở đây nó có mấy cầu chì nè. Trước tiên chúng ta sẽ kiểm tra xem có cầu chì nào bị đứt hay không. Tất cả các cầu chì đều bình thường hết. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đo nóng, cắm điện vào và chúng ta đo thử điện áp. Ở trên mạch nguồn nó sẽ có những cái cọc đo tín hiệu gọi là các TP. Đây chính là các điểm mà chúng ta sẽ kiểm tra xem điện áp nguồn nó có bình thường hay không. Những đây là 24V nè. Đây là 12,9V nè. Ở đây nó có một cái nguồn là 7,5V. Nó là TB1. TB1 này trên sơ đồ nó phải là 12V. Ở đây chúng ta đo ra có 7,5V nè. Vậy là cái nguồn này không đúng rồi. Ra trên sơ đồ thì cái nguồn này được tạo ra bởi một cái mạch ổn áp, được cấu tạo từ Q1, Q2 và Q3. Q2 là transistor công suất, Q1 là transistor đệm và Q3 là transistor để khuếch đại sai số. Đây là một cái mạch ổn áp cơ bản sử dụng transistor
diode Zener và biến trở. Ở đây nó có một cái biến trở dùng để chỉnh điện áp ngõ ra. Và đây chính là cái mặt nguồn của chúng ta nè. Ở đây chúng ta thấy rằng nó có một cái tấm tan nhiệt rất to. Và đây chính là Q2, là một dạng transistor công suất. Và đây chính là khối dùng để điều chỉnh điện áp, dùng cái biến trở diode Zener và một vài transistor nhỏ. Tôi thử đo điện áp của transistor công suất. Bây giờ tôi đo cái chân C nè, tức là chân điện áp ngõ vào. Điện áp ngõ vào nó là khoảng hơn 19V, gần 20V. Đúng với lại trong sơ đồ. Ngõ ra ở đây chỉ có 7,5, 7,6V thôi là sai rồi. Đúng ra nó phải là chính xác phải là 12,5. Cái chân B của nó là cũng không đúng luôn. Chân B nó điện áp thấp rồi, cho nên là khi mà nó khuếch đại cái dòng lên đó, thì là nó sẽ bị giảm đi 0,7V nè. Và điện áp chân B này sai rồi. Điện áp chân B mà nó sẽ được điều khiển bằng Q1, và transistor Q1 sẽ được điều khiển bằng Q3. Q3 này sẽ được bias bằng một con diode Zener và một cái biến trở để chỉnh định điện áp. Thì tôi cũng đã kiểm tra từng cái điểm tín hiệu thì phát hiện ra cái điện áp của cái biến trở tinh chỉnh nó bị sai. Điện áp chân ngõ vào nó là 7,5V, là bằng điện áp ngõ ra nè, tức là cái nơi mà nhận tín hiệu hồi tiếp. Cái chỗ mà chia nhỏ ra, tức là điểm giữa cái biến trở nè, nó khoảng 7V, là không đúng nè. Còn cái chân phía dưới cái biến trở này là 0V, là sai rồi. Thì cái biến trở này nó là một cái cầu chia áp. Nó nhận tín hiệu của ngõ ra và sau đó nó chia áp, nó đưa về con transistor hồi tiếp. Con transistor Q3 này nó sẽ điều khiển Q1, Q2 và Q1 để cho điện áp ngõ ra theo mong muốn. Thì trong trường hợp này á, là cái biến trở này nó bị sai giá trị, dẫn đến rằng nó hồi tiếp bị sai. Và chúng ta thấy có một cái điểm rất là lạ, là điện áp chân giữa bằng với điện áp ở chân trên, và điện áp ở chân dưới cùng là bằng 0. Nó giống như hiện tượng cái chân dưới cùng này bị hở ra vậy. Bây giờ chúng ta sẽ tắt nguồn và chúng ta đo ôm. Đo trở kháng giữa chân trên và chân dưới của biến trở. Nó lên tới khoảng 6-7 kg lần, là sai rồi. Đáng lẽ ra cái biến trở này phải là 1 kg mới đúng. Thì nguyên nhân đó chính là do cái chân dưới này nó bị mất tiếp xúc. Nếu biến trở này hoạt động bình thường thì nó sẽ hoạt động như là một cái cầu chia áp. 12,5V nó sẽ chia nhỏ xuống. Cái điện áp chân giữa này là cái điện áp hồi tiếp. Còn trong trường hợp này cái chân số 3 này nó bị hở ra rồi. Lúc này thì biến trở không còn khả năng chia áp nữa. Nó hiểu nhầm cái điện áp hồi tiếp về là quá lớn, cho nên sẽ là khóa con transistor công suất, không cho cấp áp ra nữa. Đó chính là lý do mà chúng ta thấy rằng cái điện áp ngõ ra này nó bị giới hạn lại. Thì trong trường hợp mà chúng ta chỉ cần thay cái biến trở này mà thôi. Đây chính là cái biến trở 1 kg, loại 3 chân. Giờ tôi sẽ kiểm tra cái điện trở nó xem như thế nào. Đo thử chân số 1 và chân số 3. Về lý thuyết thì nó phải là 1 kg. Trong trường hợp này nó không thông, nó là vô cùng luôn nè. Mà điện trở gửi cho chân giữa với lại chân đầu nè, hàng mê luôn. Cái biến trở này bị hỏng rồi. Chính vì nó hỏng cho nên nó sẽ không còn cái tác dụng là chia áp và hồi tiếp nữa. Thì chúng ta sẽ thay cái dạng mới vào. Cái biến trở này dạng 3 chân 1 kg này rất là thông dụng. Chúng ta có thể thay cái loại giống hệt như vậy vào. Tuy nhiên ở đây tôi sử dụng cái loại màu xanh, loại vuông dẹp. Cái loại này được một cái ưu điểm là nó chỉnh tinh được. Ở đây nó có con vít nè, chỉnh. Còn cái loại này nó bị một cái nhược điểm là khi chúng ta cho túi vít vào, chúng ta xoay chỉ cần chạm vào nhẹ thôi, nó còn lệch tí thôi thì nó có thể thay đổi cái giá trị rất là nhiều. Còn cái loại này tinh chỉnh, nó có con vít để chỉnh rất là nhuyễn.
rất chính xác. Ở đây tôi sẽ dùng loại này. Một trong những công việc quan trọng nhất khi thay biến trở của mạch ổn áp đó chính là phải chỉnh những biến trở này về vị trí sao cho điện áp nó ra thấp nhất trước khi chúng ta cắm điện. Tại vì nếu chẳng may mà cái biến trở này nó đang nằm ở vị trí lưng chừng, giá trị không đúng, mà khi chúng ta cắm vào nó có khả năng là điện áp ngõ ra nó rất cao, nó có thể làm hỏng cái mạch điện. Cho nên chúng ta phải điều chỉnh làm sao cho điện áp ngõ ra nó có xu hướng về thấp nhất. Thì tôi sẽ điều chỉnh làm sao cho cái điện trở dưới chân trên và chân số 2 này là nhỏ nhất, cho về minimum luôn. Sau đó chúng ta cắm điện vào. Bây giờ tôi sẽ điều chỉnh sao cho điện áp nó tăng lên đúng 12.5. Hiện tại thì đồng hồ timer này đã hiển thị bình thường. Bây giờ tôi thử cho một cuốn băng vào. Bấm thử nút tua băng nè. Băng đã chạy bình thường rồi. Thử tua ngược nè. Cũng ok luôn. Bây giờ là play. Máy lên hình và tiếng bình thường. Hình của Victor rất là đẹp. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra lại cái điện áp ngõ ra của mạch ổn áp. Lúc nãy chúng ta chỉnh điện áp là chỉnh lúc máy không hoạt động là 12.5. Bây giờ phải kiểm tra lại ở mode hoạt động này xem nó còn đủ 12.5 hay không. Để khi đo kiểm tra lại thì là nó vẫn ok. Một số trường hợp ở mode play, motor chạy nhiều nó sẽ làm điện áp này giảm xuống. Trong trường hợp đó chúng ta còn phải chỉnh lại biến trở để cho nó tăng lên. Còn trong trường hợp này chúng ta không cần chỉnh nữa. Hình của Victor rất là đẹp. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa máy Victor HR7500. Máy bị lỗi hỏng một cái biến trở trong mạch hồi tiếp ổn áp, khiến cho máy này không hoạt động được. Chúng ta đã thay linh kiện và máy hoạt động ok. Cảm ơn các bạn đã xem clip này. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau đến với những đầu video khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.